Sau gần 80 năm kể từ Thế chiến II, thế giới lại nhìn về Nhật Bản với sự ngạc nhiên. Quốc gia từng gắn liền với hòa bình nay bất ngờ hé lộ một dự án quân sự mang tên Godzilla FX, chiếc tiêm kích được ví như quái thú thép của châu Á. Nó không chỉ là máy bay, mà là biểu tượng cho sự trở lại của người khổng lồ từng ngủ quên. Godzilla FX được cho là có thể đối đầu trực diện với J-20 của Trung Quốc, Su-57 của Nga và thậm chí là F-22 của Mỹ. Điều gì đã khiến Nhật Bản, đất nước từng bị ràng buộc bởi hiến pháp hòa bình, nay sẵn sàng bước vào cuộc đua siêu chiến đấu cơ khốc liệt nhất hành tinh? Phía sau quyết định này là tham vọng, là nỗi lo an ninh và cả lời tuyên bố thầm lặng rằng Nhật Bản đã trở lại, mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Sau Thế chiến II, Nhật Bản mang trong mình vết thương sâu nặng của lịch sử. Hai thành phố Hiroshima và Nagasaki trở thành biểu tượng đau thương của nhân loại. Từ đống tro tàn, Tokyo chọn con đường hòa bình tuyệt đối. Hiến pháp mới, chịu ảnh hưởng từ Hoa Kỳ, ghi rõ Nhật Bản từ bỏ quyền phát động chiến tranh. Họ chỉ duy trì lực lượng phòng vệ cho mục tiêu bảo vệ lãnh thổ. Đó là cam kết lâu dài với thế giới. Đổi lại, Nhật dồn toàn bộ sức lực cho kinh tế, khoa học và công nghiệp. Trong nhiều thập kỷ, người dân tin rằng an ninh của họ được đảm bảo dưới chiếc ô bảo hộ Mỹ. Nhưng thế giới không đứng yên. Khi Tokyo phát triển trong thịnh vượng, môi trường xung quanh bắt đầu thay đổi. Trung Quốc trỗi dậy mạnh mẽ cả về kinh tế lẫn quân sự. Bắc Kinh thể hiện thái độ cứng rắn, mở rộng vùng ảnh hưởng. Những cuộc tập trận gần Okinawa và Đài Loan diễn ra dày đặc. Tên lửa rơi xuống vùng biển Nhật, buộc người dân nhiều lần trú ẩn khẩn cấp. Triều Tiên liên tục thử nghiệm hạt nhân. Nga điều máy bay ném bom chiến lược bay qua vùng trời Hokkaido. Những hành động ấy khiến Tokyo không thể đứng ngoài cuộc. Trong tình hình đó, sự phụ thuộc tuyệt đối vào Hoa Kỳ dần bộc lộ rủi ro. Washington vẫn là đồng minh thân cận, nhưng đặt ra giới hạn nghiêm ngặt. Mỹ từ chối bán F-22 Raptor, loại tiêm kích tàng hình mạnh nhất của họ. Lý do, bảo mật công nghệ. Cánh cửa tiếp cận vũ khí tối tân khép lại trước mắt Tokyo. Cảm giác bị giới hạn khiến giới lãnh đạo Nhật thay đổi tư duy. Họ hiểu rằng để tồn tại, đất nước phải có năng lực tự chủ, phải chế tạo được vũ khí của riêng mình. Từ nhận thức ấy, một kế hoạch táo bạo ra đời. Bộ Quốc phòng Nhật khởi động chương trình nghiên cứu máy bay chiến đấu tương lai. Năm 2009, nguyên mẫu X-2 Shinshin xuất hiện. Đó không chỉ là dự án kỹ thuật, nó là tuyên ngôn rằng Nhật Bản đã trở lại. X-2 đóng vai trò phòng thí nghiệm bay, thử nghiệm công nghệ then chốt. Hệ thống điều khiển quang học thay dây cáp cơ học. Động cơ vector hóa 3 chiều giúp cơ động linh hoạt. Khung thân tối ưu hóa cho tàng hình, vật liệu hấp thụ sóng được phát triển nội địa. Khi X-2 thực hiện chuyến bay đầu tiên, thế giới phải chú ý. Một quốc gia từng bị trói buộc bởi hiến pháp hòa bình nay đã chế tạo máy bay tàng hình. X-2 nhỏ hơn F-22, nhẹ hơn, nhưng tích hợp anten siêu nhỏ giảm phản xạ radar. Dù chỉ là mẫu thử, nó chứng minh Nhật đủ khả năng bước vào nhóm cường quốc hàng không. Thành công ấy trở thành nền tảng cho bước đi lớn hơn. Một chương trình mới được khởi động, Godzilla FX, tiêm kích thế hệ 6. Tên gọi Godzilla không phải ngẫu nhiên. Nó mang ý nghĩa biểu tượng. Giống như quái thú trỗi dậy từ giấc ngủ sâu, Nhật Bản cũng đang thức tỉnh. Godzilla FX không chỉ là máy bay. Nó là tuyên ngôn chính trị. Là biểu tượng cho sự tự tin, cho ý chí độc lập. Lần đầu tiên sau nhiều thập kỷ, Nhật muốn tự mình định hình tương lai quốc phòng. Đó không chỉ là chiến lược công nghệ, mà còn là cuộc cách mạng trong tư duy quốc gia. Hòa bình, theo cách nhìn mới, không đến từ sự né tránh. Nó đến từ sức mạnh đủ lớn để ngăn xung đột ngay từ đầu. Godzilla FX là hiện thân của triết lý đó. Một cường quốc hiền hòa đã sẵn sàng cất cánh với đôi cánh thép. Từ đây, Nhật Bản bước ra khỏi chiếc bóng của quá khứ, bước vào kỷ nguyên nơi công nghệ và ý chí hòa làm một. Và trong khoảnh khắc ấy, thế giới nhận ra rằng người khổng lồ châu Á đã thật sự tỉnh giấc. Godzilla FX không chỉ là sản phẩm của kỹ thuật hàng không hiện đại, mà còn là lời tuyên bố táo bạo về khả năng sáng tạo và khát vọng tự cường của Nhật Bản. Ngay từ khi dự án được khởi động, Bộ Quốc phòng Nhật Bản đã xác định mục tiêu rõ ràng, tạo ra một dòng chiến đấu cơ thế hệ 6 có thể hoạt động độc lập, tàng hình hoàn hảo và tích hợp công nghệ trí tuệ nhân tạo để thích ứng với chiến trường tương lai. Điều đó có nghĩa là Godzilla FX không chỉ cần mạnh hơn, mà còn phải thông minh hơn bất kỳ chiếc máy bay nào từng được chế tạo tại châu Á. Về thiết kế tổng thể, Godzilla FX có kích thước lớn hơn F-22 Raptor của Mỹ. Khung thân được tối ưu cho khả năng tàng hình, sử dụng vật liệu composite hấp thụ sóng radar thế hệ mới.
Cấu trúc khí động học của nó được mô phỏng theo dạng kim cương với cánh tam giác mở rộng, giảm tối đa lực cản không khí khi bay ở vận tốc siêu âm. Phần ống hút khí được tạo hình chữ S để che khuất cánh quạt của động cơ trước radar đối phương, một giải pháp từng chỉ xuất hiện trên những tiêm kích đắt giá nhất thế giới. Sức mạnh của Godzilla FX nằm ở hai động cơ phản lực XF9 do Nhật tự phát triển. Mỗi động cơ có lực đẩy trên 20 tấn, được trang bị hệ thống vector hóa 3 chiều cho phép điều khiển luồng khí phụt theo nhiều hướng khác nhau, giúp máy bay có thể xoay chuyển linh hoạt ở góc tấn công lớn. Ở những pha không chiến cự ly gần, khả năng cơ động này chính là yếu tố quyết định. Nếu F-22 được coi là vũ công của bầu trời thì Godzilla FX có thể xem là võ sĩ sumo bay, mạnh mẽ, chắc chắn, nhưng cũng linh hoạt đến khó tin. Một trong những đột phá khác của Godzilla FX là hệ thống radar mảng pha chủ động AESA sử dụng công nghệ gallium nitride (GaN). Đây là loại vật liệu bán dẫn có khả năng chịu nhiệt cao, giúp radar hoạt động mạnh hơn, tầm quét xa hơn và chống nhiễu tốt hơn so với công nghệ gallium arsenide (GaAs) trước đây. Hệ thống này có thể phát hiện và theo dõi hàng trăm mục tiêu cùng lúc, bao gồm cả những máy bay tàng hình của đối phương. Đi kèm với radar là mạng lưới cảm biến hồng ngoại, máy thu thụ động và hệ thống gây nhiễu điện tử. Khi kết hợp, chúng tạo thành một bức màn điện tử bao phủ toàn thân máy bay, giúp Godzilla FX vừa phát hiện sớm, vừa tự bảo vệ trước các loại vũ khí dẫn đường hiện đại. Điều đặc biệt nhất nằm ở công nghệ phòng thủ điện tử và Plasma Stealth, lĩnh vực mà ngay cả các siêu cường quân sự cũng đang trong giai đoạn thử nghiệm. Plasma Stealth sử dụng các xung plasma để che chắn tín hiệu phản xạ radar, khiến máy bay gần như biến mất trên màn hình giám sát của đối thủ. Còn hệ thống phòng thủ điện tử có khả năng gây nhiễu hoặc làm gián đoạn tín hiệu điều khiển của tên lửa đang lao đến. Về lý thuyết, Godzilla FX có thể tạo ra một vùng mù điện tử xung quanh mình, khiến đối phương không thể khóa mục tiêu chính xác. Tuy nhiên, công nghệ tàng hình không phải là điểm duy nhất khiến giới quân sự kinh ngạc. Nhật Bản đã đi xa hơn bằng cách tích hợp trí tuệ nhân tạo và mô hình điều khiển nhóm máy bay không người lái gọi là Loyal Wingman. Trong cấu trúc này, Godzilla FX sẽ hoạt động như chỉ huy trung tâm điều phối một biên đội UAV cận chiến bay theo để hỗ trợ. Những chiếc drone này có thể đóng vai trò mồi nhử, chia sẻ dữ liệu cảm biến, hoặc thậm chí triển khai vũ khí thay cho máy bay chính. Điều đó có nghĩa là phi công Nhật sẽ không còn đơn độc trên bầu trời. Họ điều khiển một hệ sinh thái chiến đấu hoàn chỉnh, nơi mỗi chiếc UAV là một mắt xích trong mạng lưới tấn công điện tử và hỏa lực phối hợp. Bên trong buồng lái, hệ thống hiển thị tiên tiến HMD Helmet Mount Display được phát triển riêng cho Godzilla FX. Mũ phi công hiển thị hình ảnh 3D toàn cảnh, tích hợp nhận dạng giọng nói và tương tác trực quan. Phi công có thể ra lệnh bằng lời nói thay vì bấm nút, quan sát mục tiêu thông qua tường buồng lái ảo và nhận dữ liệu từ tất cả máy bay đồng minh xung quanh. Giao diện này không chỉ giúp giảm tải công việc mà còn biến người điều khiển thành trung tâm của mạng chiến đấu kỹ thuật số, một đặc trưng của thế hệ tiêm kích thứ 6. Vũ khí của Godzilla FX cũng được giấu trong khoang trong thân để duy trì tàng hình. Khoang này có thể chứa tên lửa đối không tầm xa, bom dẫn đường chính xác hoặc thậm chí vũ khí vi sóng dùng để vô hiệu hóa hệ thống radar đối phương. Mỗi chi tiết, từ cánh phụ cho đến cảm biến, đều được tính toán kỹ lưỡng để vừa đảm bảo khả năng chiến đấu vừa duy trì mức phản xạ radar thấp nhất có thể. Không một đường cong nào trên thân máy bay là ngẫu nhiên, tất cả đều phục vụ mục tiêu tối thượng, không bị nhìn thấy nhưng luôn nhìn thấy kẻ thù. Một số kỹ sư Nhật mô tả Godzilla FX như một nền tảng chiến đấu mở, nghĩa là trong tương lai, cấu trúc điện tử của máy bay có thể được cập nhật giống như phần mềm máy tính. Khi công nghệ cảm biến, radar hoặc AI tiến bộ, chúng có thể được nâng cấp nhanh chóng mà không cần thay đổi khung thân. Chính tư duy này cho phép Nhật Bản duy trì lợi thế công nghệ lâu dài và giảm chi phí bảo trì, điều mà ngay cả Mỹ cũng đang nỗ lực theo đuổi. Dĩ nhiên, không có thành tựu nào đến dễ dàng. Đằng sau hình ảnh uy nghi của Godzilla FX là hàng nghìn kỹ sư làm việc ngày đêm trong các cơ sở của Mitsubishi Heavy Industries. Họ phải vượt qua vô số thách thức kỹ thuật, từ việc tối ưu hóa vector lực đẩy 3 chiều cho đến giảm trọng lượng của vật liệu composite. Mỗi thử nghiệm thất bại đều mang lại một bước tiến nhỏ, nhưng chính sự kiên trì ấy đã giúp Nhật dần chạm tới ngưỡng công nghệ mà trước đây chỉ vài quốc gia đạt được. Khi Godzilla FX hoàn thiện, nó không chỉ mang theo tham vọng quân sự, mà còn là minh chứng cho sức mạnh công nghiệp quốc gia. Với dự án này, Nhật Bản đang gửi thông điệp rõ ràng đến thế giới rằng họ không còn chỉ là người theo sau. Từ chỗ phải mua máy bay của Mỹ, giờ đây họ tự chế tạo tiêm kích có thể sánh vai với các siêu cường. Đó không chỉ là niềm tự hào, mà còn là lời khẳng định vị thế, Nhật Bản sẵn sàng đứng ngang hàng với bất kỳ quốc gia nào trong kỷ nguyên công nghệ chiến đấu mới. Và khi quái thú Godzilla cất cánh, thế giới sẽ chứng kiến không chỉ một chiếc máy bay, mà là sự trở lại đầy kiêu hãnh của một dân tộc từng cam kết hòa bình. Lần này, họ không tìm kiếm chiến tranh, họ xây dựng năng lực để ngăn chiến tranh xảy ra. Godzilla FX, vì thế, không chỉ là biểu tượng của sức mạnh. Nó là minh chứng cho triết lý an ninh kiểu Nhật,
hòa bình được đảm bảo bằng sức mạnh công nghệ vượt trội và ý chí tự chủ tuyệt đối. Trước khi bước vào kỷ nguyên của Godzilla FX, Nhật Bản từng có một trải nghiệm cay đắng với chương trình tiêm kích F2. Đây là dự án hợp tác giữa Mitsubishi Heavy Industries và General Dynamics của Mỹ, bắt đầu vào cuối thập niên 1980. Theo thỏa thuận, F2 được phát triển dựa trên khung F16 nhưng được nâng cấp hệ thống điện tử, radar và vật liệu mới. Thoạt đầu, giới quân sự Nhật kỳ vọng đây sẽ là cú hích để đất nước có một chiến đấu cơ nội địa mạnh mẽ. Tuy nhiên, kết quả lại khác xa dự tính. F2 ra đời trong điều kiện bị ràng buộc chặt chẽ về công nghệ. Washington hạn chế quyền truy cập mã nguồn, ép chia phần sản xuất có lợi cho các công ty Mỹ và yêu cầu Tokyo chuyển giao ngược một số công nghệ radar tiên tiến. Chi phí chế tạo đội lên khổng lồ, khiến kế hoạch sản xuất hơn 140 chiếc giảm xuống chưa đến 100. Truyền thông lúc bấy giờ mỉa mai gọi nó là chiếc F-16 đắt nhất thế giới. Những tranh luận này lửa nổ ra trong nội các Tokyo về mức độ phụ thuộc vào Mỹ và bài học đắt giá được rút ra, nếu muốn thực sự độc lập, Nhật phải tự chủ công nghệ ngay từ gốc. Từ kinh nghiệm đó, tư duy chiến lược của Nhật thay đổi triệt để. Thay vì lệ thuộc duy nhất vào Washington, họ bắt đầu tìm kiếm đối tác mới để chia sẻ công nghệ mà không bị kiểm soát tuyệt đối. Năm 2022, Tokyo tuyên bố hợp tác cùng Anh và Ý trong chương trình chiến đấu cơ thế hệ 6 có tên Tempest. Đây không chỉ là dự án kỹ thuật, mà là bước ngoặt chính trị trong chính sách quốc phòng Nhật Bản. Tempest được thiết kế như một hệ thống chiến đấu tổng hợp hơn là một chiếc máy bay. Dự án kết hợp trí tuệ nhân tạo, cảm biến đa phổ và mạng lưới điều khiển UAV hộ tống. Trong đó, các hãng châu Âu như BAE Systems, Leonardo và Rolls-Royce chịu trách nhiệm phát triển cấu trúc, động cơ và hệ thống điện tử, còn Nhật Bản đóng góp công nghệ vật liệu composite, radar GAN và cảm biến hồng ngoại. Sự tham gia của Tokyo không phải với vai trò phụ trợ như trước mà là đối tác chủ chốt. Điều đó thể hiện tầm cao mới của công nghiệp quốc phòng Nhật Bản sau hàng chục năm tích lũy. Giới quan sát cho rằng Godzilla FX và Tempest có thể không tồn tại như hai dự án tách biệt. Các bên đang xem xét khả năng hợp nhất công nghệ để tạo ra một nền tảng chung. Nếu điều này thành hiện thực, Nhật sẽ giữ vai trò cầu nối giữa châu Á và châu Âu trong chuỗi hợp tác quốc phòng xuyên lục địa. Đây là nước đi chiến lược giúp Tokyo giảm phụ thuộc vào Mỹ, mở rộng mạng lưới liên minh và khẳng định vai trò trung tâm trong cấu trúc an ninh mới. Lợi ích của hợp tác Tempest không chỉ nằm ở khía cạnh quân sự mà còn lan sang kinh tế. Các tập đoàn Mitsubishi, Kawasaki, Fuji sẽ được tham gia trực tiếp vào chuỗi cung ứng quốc tế, xuất khẩu linh kiện và công nghệ cho đối tác phương Tây. Điều này biến Nhật Bản từ người mua vũ khí thành người bán vũ khí, đồng thời thúc đẩy tăng trưởng ngành hàng không trong nước. Nhiều chuyên gia nhận định đây là bước nhảy vọt, tương tự cách Hàn Quốc vươn lên trong lĩnh vực đóng tàu và điện tử những năm 2000. Song hành với lợi ích là thách thức. Một chương trình phát triển chiến đấu cơ thế hệ 6 đòi hỏi ngân sách hàng chục tỷ đô la và đội ngũ kỹ sư tinh nhuệ. Nhật Bản phải cân bằng giữa áp lực tài chính, sự phản đối của dư luận pacifist và tiến độ nghiên cứu công nghệ. Dù vậy, quyết tâm của Tokyo rất rõ ràng. Họ sẵn sàng đầu tư lâu dài để đổi lấy vị thế tự chủ chiến lược. Khi Godzilla FX và Tempest cùng tiến triển, giới phân tích cho rằng Nhật Bản đang đặt nền móng cho một thế hệ chiến đấu cơ lai giữa công nghệ châu Á và châu Âu. Trong viễn cảnh đó, Tokyo không chỉ bảo vệ lãnh thổ mà còn góp phần định hình cán cân quyền lực hàng không toàn cầu. Godzilla FX, vì thế, không đơn thuần là sản phẩm công nghiệp, mà là biểu tượng cho ý chí tự cường và khả năng hội nhập của Nhật Bản trong kỷ nguyên mới. Sự ra đời của Godzilla FX đánh dấu bước ngoặt mang tính lịch sử trong quá trình phát triển của Nhật Bản. Từ một quốc gia từng cam kết không bao giờ tái vũ trang, nay họ đã trở thành tâm điểm trong cuộc đua công nghệ quốc phòng toàn cầu. Godzilla FX không chỉ là biểu tượng của năng lực công nghiệp vượt trội, mà còn là minh chứng cho tư duy chiến lược thay đổi từ phụ thuộc sang tự chủ, từ thụ động sang chủ động bảo vệ hòa bình. Trong nhiều thập kỷ, Nhật Bản chọn cách né tránh vai trò quân sự, đặt toàn bộ niềm tin vào đồng minh Hoa Kỳ. Nhưng thế giới đã đổi khác. Cạnh tranh quyền lực, khủng hoảng an ninh và sự trỗi dậy của các thế lực khu vực khiến Tokyo buộc phải tỉnh giấc. Godzilla FX ra đời không phải để khơi mào chiến tranh, mà để đảm bảo hòa bình bằng sức mạnh răn đe thực chất. Một quốc gia chỉ có thể duy trì hòa bình khi có đủ khả năng khiến đối phương phải cân nhắc trước khi ra tay. Chiến đấu cơ Godzilla FX là kết tinh của hơn một thập kỷ nghiên cứu, thử nghiệm và kiên trì theo đuổi công nghệ tàng hình, trí tuệ nhân tạo và hệ thống chiến đấu điện tử. Từ X2 Shinshin cho đến chương trình hợp tác Tempest, Nhật Bản đã chứng minh rằng họ có thể đi đường riêng, hợp tác sòng phẳng với các siêu cường châu Âu thay vì phụ thuộc tuyệt đối vào Washington. Mỗi cánh quạt, mỗi cảm biến, mỗi mạch điện trong Godzilla FX đều mang trong mình tinh thần sáng tạo của người Nhật tỉ mỉ,
chính xác và đầy kiêu hãnh. Nhưng đằng sau hào quang công nghệ là thử thách không nhỏ. Ngân sách quốc phòng tăng vọt đang tạo nên những tranh cãi nội bộ. Một bộ phận người dân vẫn lo ngại rằng quá trình hiện đại hóa quân sự có thể kéo Nhật Bản vào vòng xoáy xung đột mới. Thế nhưng, nếu nhìn xa hơn, Godzilla FX chính là lá chắn bay bảo vệ hòa bình, biểu tượng cho triết lý an ninh kiểu Nhật, mạnh để không phải chiến đấu. Trên bình diện toàn cầu, việc Nhật Bản trở lại đường đua vũ khí thế hệ 6 cũng sẽ làm thay đổi cán cân quyền lực ở khu vực châu Á, Thái Bình Dương. Trung Quốc, Nga và cả Mỹ đều sẽ phải điều chỉnh chiến lược khi Tokyo giờ đây không còn là người đứng sau, mà là một cường quốc sánh vai. Từ người bị ràng buộc bởi hiến pháp hòa bình, Nhật Bản đã trở thành người nắm giữ cán cân ổn định trong khu vực. Godzilla FX không chỉ là một chiến đấu cơ. Nó là biểu tượng của khát vọng thoát khỏi bóng quá khứ, là tuyên ngôn rằng Nhật Bản đã sẵn sàng tự bảo vệ mình và cũng sẵn sàng bảo vệ hòa bình thế giới bằng chính đôi cánh thép của mình. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những cỗ máy quân sự tối tân, những dự án vũ khí có thể thay đổi cục diện thế giới, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay hôm nay. Mỗi lượt theo dõi của bạn chính là nguồn động lực để chúng tôi tiếp tục mang đến những câu chuyện chân thật, hấp dẫn và cập nhật nhất về sức mạnh quân sự toàn cầu. Đừng rời mắt khỏi bầu trời vì nơi đó, Godzilla FX đang chuẩn bị cất cánh.